Chào mừng các bạn đến với series Người vợ Iran. Câu chuyện đầy xúc động về người mẹ đơn thân phải cùng con nhỏ vào rừng tìm nơi trú ẩn và bắt đầu xây dựng cuộc sống mới giữa thiên nhiên hoang dã. Mời các bạn cùng đón xem trọn bộ series để cảm nhận hết những khó khăn, nghị lực và sự kiên cường phi thường của người vợ đơn thân Iran này nhé. Khadija sống một mình cùng hai đứa con giữa vùng hoang dã. Dù cuộc sống không mấy dư dả, nhưng nhờ kỹ năng đánh cá và săn bắt thành thạo, cô vẫn có thể đảm bảo cho con cái không bị đói. Hiện giờ việc quan trọng nhất là gia cố lại bức tường phía sau để tránh bị sụp đổ. Vì thế, cô ra sông múc nước rồi trở về trộn với bùn làm chất kết dính. Cô chát bùn vào những khe hở giữa các tảng đá cho chắc chắn hơn. Ở những chỗ gió thổi mạnh, Khadija còn chèn thêm vài hòn đá để giữ vững tường. Nhìn từ xa, ngôi nhà trông đẹp mắt hơn hẳn. Do phải vừa kiếm củi, vừa đánh cá mỗi ngày, nên tiến độ xây dựng ngôi nhà không nhanh lắm. Nhưng Khadija vẫn cố gắng dành thời gian để xây thêm tường ở bên hông ngôi nhà. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ Lo những sợ video bức mới tường nhất. không chịu nổi sức nặng của mái nhà, cô đã thêm một cột trống ở phía trước, sau đó tiếp tục dùng bùn và đá để đắp tường. Cô còn chừa lại chỗ để làm cửa ra vào, treo tạm một tấm vải làm rèm, trông cũng khá giống một cánh cửa thật sự. Sau đó Khadija gom những hòn đá thừa trước nhà và ném chúng xuống sườn núi. Cô con gái nhỏ cũng chạy đến giúp mẹ. Dù sức của bé có hạn, nhưng điều đó khiến Khadija rất xúc động. Sau khi san phẳng mặt đất, cô dùng vài cành cây buộc lại làm chổi tạm, rồi quét sạch khu vực trước cửa. Tiếp đó, Khadija đeo ba lô lên sườn núi phía sau để nhặt thêm đá vụn. Cô rải chúng trước cửa nhà, coi như lát lại nền để đi lại dễ hơn. Mấy hôm nay trời khá ấm, cô tranh thủ gội đầu cho các con. Phần tường còn dang dở phía sau, Khadija dự định sẽ mở thêm một khung cửa sổ nhỏ. Dù sao thì trong nhà ánh sáng vẫn còn khá yếu. Cô chèn các thanh gỗ lên tường, rồi cố định lại bằng bùn trộn. Một ô cửa sổ nhỏ dần hiện ra trước mắt. Dù Khadija đối mặt với rất nhiều khó khăn, nhưng cuộc sống của mẹ con cô đã dần ổn định hơn từ khi ngôi nhà mới được hoàn thành. Gương mặt ai cũng tràn đầy niềm vui. Tuy vậy, sống trong vẫn còn tiềm ẩn một vài nguy hiểm. Lúc này, người quay phim đã giúp họ mang đến ít rau để họ có thể xây một chiếc lò sưởi. Khadija ra sông múc một thùng nước. Sau khi trở về, cô trộn nó với bùn kết hợp với đá để xây khung lò sưởi trong nhà. Sau đó cô mở một lỗ trên mái nhà, kết nối ống khói và dẫn nó ra ngoài. Nhân tiện, cô nhóm một ngọn lửa nhỏ để bùn nhanh khô hơn. Giờ thì cuối cùng cũng không cần nhóm lửa trên nền đất nữa. Hiệu quả thoát khói cũng rất tốt. Sáng hôm sau, Khadija đưa các con ra sông để bắt cá. Dù sao thì chuyện ăn no cũng là yếu tố sống còn. Khi trở về nhà, cô lại trộn bùn lên, tiếp tục trám vào các khe hở của tường đá. Sau đó, cô lấy một tấm ván dọn dẹp hết những mảnh đá vụn và đất bẩn trên nền. Tấm nhựa còn lại khi làm mái nhà giờ cũng có thể dùng được. Cô lót nó dưới tấm chăn, ít nhất cũng ngăn được bụi đất. Sau đó, Khadija đi nhặt củi. Những cây đã khô héo, cô chỉ cần bẻ gãy rồi bó lại thành từng bó, mang về là có thể dùng được vài ngày. Sống trong núi, bụi bẩn thực sự rất nhiều. Rảnh rỗi, Khadija tắm cho con chó, rồi để nó hong khô bên đống lửa. Vừa hay mấy ngày nay cô đào đất dưới tảng đá lớn, tạo ra một khoảng trống nhỏ. Khadija dự định biến nó thành một cái chuồng chó. Cô xếp đá dọc theo vách núi để làm tường bao, dùng bùn làm chất kết dính để cố định. Vì quanh đây không có thú dữ, nên cũng chẳng cần cửa chắn. Chỉ cần một chỗ nhỏ để nghỉ ngơi ban đêm là đủ. Vì hai đứa con vẫn còn nhỏ, người quay phim lại giúp ba mẹ con mua thêm một tấm nhựa mới. Phần thừa được cô đóng đinh cố định lên tường, để giảm lượng bụi bay vào trong nhà. Tấm nhựa cũ thì được cắt nhỏ ra, đóng lên phía trên cửa sổ, vừa không cản ánh sáng, vừa tránh muỗi bay vào. Sau đó, cô nhóm lò sưởi, cho bọn trẻ ở yên trong nhà. Còn mình thì ra sông giặt quần áo, giặt thật sạch, mang về, treo lên cành cây trước cửa để hong khô. Khi trời dần tối, cô quay về, nướng vài chiếc bánh ăn cùng đồ giặt xong. Cô cùng các con ăn no bằng những con cá vừa bắt được. Ngay cả chú chó cũng không bị bỏ quên. Có lẽ vì cảm thấy thời tiết dạo này không được tốt, Khadija lại mang theo dụng cụ, đi ra phía sau nhà để đào thêm đất. Cô tiếp tục đắp dày phần mái nhà lên, nhưng như vậy thì phải kéo dài ống khói thêm một đoạn. Nếu không sẽ dễ bị bùn đất làm tắc.
Sau khi làm xong mọi việc, cô quyết định đưa các con vào thành phố chơi một chuyến. Dù sao bọn trẻ cũng đang tuổi lớn, nên cần mua thêm rau củ để bổ sung dinh dưỡng. Thế là Khadija dẫn các con lên đường. Họ vẫn phải băng qua nơi ở cũ của mình, rồi leo núi, vượt đèo mãi mới ra khỏi vùng sơn cước. Trên đường đi, khát thì uống nước suối, nhưng một ngày trôi qua mà họ vẫn chưa thoát khỏi núi. May mắn thay, đêm đến họ tìm được một chỗ tránh gió, chỉ cần nhóm một ít củi là có thể tạm nghỉ qua đêm ở đó. Sáng hôm sau, họ đi đến con đường lớn rồi bắt xe tiến về thành phố. Khadija mua một tấm vải mới để dành may cho mình một bộ quần áo. Cô còn mua thêm vài món đồ kim loại và dụng cụ cần thiết. Cuối cùng là hoa quả và rau củ, những thứ không thể thiếu. Mua xong tất cả, họ lại chuẩn bị trở về. Vì xe không thể chạy vào sâu trong núi, nên phải dừng lại ở một nơi khá xa. Phần đường còn lại, Khadija đành dựa vào đôi chân mình để đi. Thêm một ngày dài nữa trôi qua, họ mới về đến nhà. Vì cái guồng quay dây câu hoạt động không tốt lắm, Khadija định cải tiến lại một chút. Cô tìm một cành cây, rồi cưa hai đầu tạo rãnh. Như vậy là có thể cuộn dây câu gọn gàng lên đó. Hôm nay, cô nấu vài gói mì cho các con ăn, rồi tranh thủ khuân về thêm ít củi. Cuộc sống mỗi ngày của họ vẫn bận rộn nhưng tràn đầy niềm vui.